Con nói thật chứ? Mình vẫn còn khoản tiền trong sổ tiết kiệm, định sang năm mở rộng quán. Hôm trước tôi có rút ra một ít để trả nợ cho con Phúc. Con Phúc giả, nhưng mà vẫn còn. Bà nói gì thế ạ? Không, con không nhận đâu ạ. Ba đâu có cho con. Ba cho là ba cho hai đứa cháu nội của ba cả. Còn tiền sinh hoạt phí con cũng phải tự lo. 4 người gia đình con không thể ở mãi trong căn phòng thuê đó được. Không ạ. Con phải chịu trách nhiệm với những cái gì mình đã gây ra. Con không muốn ăn bám ba mẹ thêm một ngày nào nữa đâu ạ. Thế còn về đây khóc lóc làm cái gì? Sáng mai ông cứ ra ngân hàng đi. Nhưng mà con... Cứ như là nó không trưởng thành được ấy. Cứ tưởng là vợ chồng nó quay trở lại thì không còn gì phải lo nữa chứ. Nhưng bà này, thằng Gia có thể nó ngây thơ, bao đồng, nhưng mà nó không phải là đứa nông nổi ngu dốt. Tôi nghĩ chắc phía sau nó có ẩn tình gì đó chứ. Làm ăn thì cũng có lúc này lúc khác. Nhưng mà tôi chỉ sợ con Mỹ nó không nghĩ như thế. Lỗi lầm một lần thì có thể tha thứ, chứ cứ lặp lại tôi thấy nó không ổn tí nào cả. Hay là em cùng anh đưa con đến trường, xong anh đưa em đi dạy luôn. Đằng nào thì sáng nay anh cũng không phải đến công ty sớm. Em tự đi xe máy một mình. Mà cái này mất cái chốt từ bao giờ thế nhở? Cái gì rồi nó cũng hỏng. Cứ muốn lấy tiền của mình. Em ơi, hay là em chịu khó lên xe rồi giữ con. Chứ cứ như thế này thì muộn hết cả giờ ăn sáng của con ở trường đấy. Thôi được rồi, để em vào cất cái đai rồi lấy bảo hiểm. Thế em cứ thái độ với anh mãi như thế à? Ra đường là sợ nhất công nông, về nhà sợ nhất là vợ không nói gì. Bây giờ ra đường thì ít gặp công nông rồi, chỉ sợ mỗi là vợ không nói gì thôi. À, hôm qua ba mẹ bảo là sẽ cho vợ chồng mình vay tiền đấy em ạ. Anh vẫn còn mặt mũi để cầm tiền của ba mẹ á? Đã không giúp được gì thì thôi. À không, tất nhiên anh không cầm rồi. Mặt mũi đâu mà cầm nữa. Nhưng mà khả năng ấy, ba mẹ sẽ tìm đến em đấy. Alo ba ạ? Dạ ăn chưa hả ba? À, dạ vâng ạ. Dạ vâng ạ. Dạ vâng ạ, con chào ba. Thấy không? Vừa nói dứt mồm xong. Anh không cần phải nói gì thêm, em biết đường mà cư xử. Phim Tình trạng đã ly hôn sản xuất bởi Viettel Media.